Con cảm ơn ông bà cô chú đã dành thời gian cho con. Con bò trong tiếng Anh là gì con? Cow. Còn con heo thì sao con? Con gà tiếng Anh là gì con? Chicken. Còn con vịt thì sao con? Duck. Con dê tiếng Anh là gì con? Goat. Còn con ngựa thì sao con? Horse. Hôm nay học vậy là được rồi, mai mình học tiếp nha. Mọi người cùng theo dõi con để vui học tiếng Anh mỗi ngày nha. Tạm biệt.